Hứa Khải và Ngụy Chiết Minh cùng vào vai hai nhân vật nam chính trong một bộ phim truyền hình ly kỳ về thời Đường, khám phá bí mật về mối thù giữa hai cha thù. Hai nam chính Hứa Khải và Ngụy Chiết Minh đối lập nhau một trời một vực. Từ kẻ thù không đội trời chung đến việc hợp tác phá án thời Đường, đạo diễn Trình Chí Siêu đã đặt ra một chuẩn mực mới cho yếu tố hồi hộp trong một bộ phim cổ trang. Đoàn làm phim đã tỉ mỉ trau chuốt bộ phim trong 120 ngày, với cảnh rượt đuổi trên mái nhà khiến dây an toàn bị hỏng và đoạn độc thoại dài 7 phút sánh ngang với màn phá án của địch nhân kiệt. Mỗi khung hình đều mang trong mình tố chất của một cú hit. Đây là bước đệm cho việc quay phim sao? Rõ ràng là đang chạm đến trái tim khán giả. Khi phim khởi quay tại Hoành Điếm vào ngày 11 tháng 10, sự xuất hiện của Từ Khải và Ngụy Chiết Minh đã ngay lập tức gây bão trên mạng. Từ Khải, rượu bộ vest đen, toát lên vẻ lịch lãm, trong khi Ngụy Chiết Minh, tay cầm kịch bản toát lên vẻ tao nhã, dịu dàng. Chỉ vài giây video của Reuters đã khiến cư dân mạng xôn xao phấn khích. Khí chất của Từ Khải gợi nhớ đến Phó Hằng trong Diên Hy công lược, còn hình ảnh Ngụy Chiết Minh cúi xuống nhìn kịch bản lại gợi nhớ đến bộ quân phục đỏ rực rỡ của ông trong Đại Lý Tự. Thật lòng mà nói, sự kết hợp tương phản của hai nam chính lần này thực sự thu hút sự chú ý. Nói về cốt truyện, phim thực sự rất hấp dẫn. Từ Khải vào vai Sử Vô Minh, một nhà lý luận thiên tài lớn lên ở nông thôn, trong khi Ngụy Chiết Minh vào vai Tô Tuyết Lâu, thủ lĩnh của Đình Phong Vệ. Thân phận của hai người kịch tính đến mức họ thậm chí còn được gán ghép là con trai của Cửu Thù. Đạo diễn Trình Chí Siêu tiết lộ bí ẩn về dàn diễn viên. Từ Khải có tính cách sắc sảo, còn Ngụy Chiết Minh lại điềm tĩnh, dịu dàng. Hai người hoàn toàn phù hợp với sự đối lập của các nhân vật và có thể hỗ trợ cho mạch phim phát triển từ cãi vã đến hợp tác ăn ý. Sự tương phản này khiến bạn muốn xem những cảnh họ cố gắng qua mặt nhau khi phá án. Hơn nữa, khi cả hai điều tra những vụ án kỳ lạ liên tiếp, họ phát hiện ra rằng những ân oán của thế hệ trước ẩn chứa một bí mật lớn hơn. Kiểu tình tiết, cha anh lừa cha tôi, này thậm chí còn hồi hộp hơn cả phim trinh thám. Cư dân mạng đùa rằng, hai người họ đang giải quyết vụ án trong khi hòa giải với cha mình. Họ chỉ đang biểu diễn phiên bản đời Đường của bài Liu Li Xin Ý Su mà thôi. Dàn diễn viên của tác phẩm này cũng rất đáng gờm, đặc biệt là đội ngũ hậu trường hào phóng. Đạo diễn Trịnh Chí Siêu, người từng đặt ra chuẩn mực cho phim truyền hình hai nam chính với lời hứa danh dự, một lần nữa mang đến một tác phẩm đầy tham vọng, vượt qua mọi giới hạn của thể loại phim lịch sử ly kỳ. Từ việc lấy cảm hứng từ tranh tường thời Đường cho thiết kế trang phục đến việc tái tạo các đạo cụ Pháp y như chuông gió, lời khẳng định về nguồn kinh phí dồi dào của đoàn làm phim là hoàn toàn xứng đáng. Hơn nữa, quá trình quay phim mất tới 120 ngày, một cách tiếp cận tỉ mỉ đã gây ấn tượng mạnh với giới phê bình. Phim trinh thám cổ trang dựa trên logic cốt truyện và các chi tiết được trau chuốt tỉ mỉ, bất kỳ sự xử lý cầu thả nào cũng dẫn đến sự hỗn loạn. Sự tỉ mỉ đến từng chi tiết này gợi nhớ đến thành công của truyện kỳ dị thời Đường, thậm chí còn làm dấy lên suy đoán liệu bộ phim này có trở thành một đỉnh cao mới cho thể loại phim trinh thám cổ trang hay không. Lần này, các diễn viên đã dốc hết sức lực. Từ Khải bước ra từ phim thần tượng đã giảm 10 pound chỉ để vào vai Sử Vô Danh và thậm chí còn luyện tập giao tiếp bằng mắt để làm nổi bật sự sắc sảo. Khí chất của anh chuyển từ vẻ ngây thơ trìu mến sang ánh mắt sắc bén. Sự thay đổi trong biểu cảm thật rõ ràng. Trong khi đó, Ngụy Chiết Minh đảm nhận vai một nhà lãnh đạo mưu mô, biến đổi từ một viên quan hiền lành trong Đại Lý Tự Thiếu Khánh Du thành một ông chủ mưu mô. Phong cách đối thoại của anh cũng chuyển từ giọng nói trong trẻo du dương sang một câu thoại tinh tế, nhẹ nhàng đến mức khiến người xem rùng mình trước khi kịp nói hết. Những tương tác thường ngày của họ trên phim trường cũng hoàn toàn trái ngược. Từ Khải luyện tập các cảnh chiến đấu trong lúc chờ đợi cảnh quay, năng động như một con chó săn đang lao vào con mồi, trong khi Ngụy Chiết Minh lặng lẽ nghiên cứu kịch bản, suy ngẫm về vai diễn của mình đến mức ngay cả nhân viên đoàn phim cũng không khỏi trêu chọc anh, cứ như hợp thi cử vậy. Tuy nhiên, sự hồi sinh của phim trinh thám cổ trang vẫn phụ thuộc vào việc chúng có duy trì được chất lượng hay không. Sau Đường kỳ truyện, thể loại này đã thu hút được sự chú ý của thị trường, nhưng từ lâu đã bị ảnh hưởng bởi cái kết nhạt nhòa và kết thúc đột ngột. Tiểu thuyết Đường Vô Danh, nguồn tư liệu cho Thiên Đô Nhất Văn Lộ, nổi tiếng với những suy ngẫm về thời Đường qua những vụ án kỳ lạ trên thương trường. Ví dụ, vụ án Đồng Dao Chợ Quỷ, ám chỉ nạn tham nhũng trong hệ thống khoa cử của triều đình, trong khi Hồng Lâu Kính Ảnh vụ án, châm biếm sự xa hoa của giới quý tộc. Liệu các vụ án có thể được kết nối một cách hấp dẫn và logic sau khi được chuyển thể thành phim truyền hình hay không sẽ là yếu tố then chốt đối với khán giả thức khuya xem phim. Người ta nói rằng Từ Khải đã quay một cảnh rượt đuổi trên mái nhà trong một tuần liên tục, thậm chí làm mòn 2 dây an toàn. Ngụy Chiết Minh cũng đã có một đoạn độc thoại dài 7 phút sánh ngang với lời thoại kỳ quái của địch công trong Thám Tử Địch Nhân Kiệt. Những chi tiết được chế tác tỉ mỉ này làm tăng thêm sự mong đợi của khán giả về sự tận tâm của đội ngũ sản xuất. Không thể phủ nhận ekip sản xuất này cực kỳ tài năng trong việc quảng bá. Đoạn video bị rò rỉ từ ngày khởi quay đã nắm bắt chính xác cảm xúc của khán giả.
Những đoạn clip ghi lại ánh mắt sắc bén của Từ Khải và cảnh Ngụy Chiết Minh lật dở kịch bản đã lan truyền chóng mặt trên các nền tảng video ngắn, thu hút hơn 100 triệu lượt xem. Họ cũng đăng tải một đoạn clip của Hứa Khải trong vai Phó Hằng trong Diên Hy Công Lược với chú thích từ bảo vệ một người đến bảo vệ cả một thành phố, khiến người hâm mộ vô cùng xúc động. Màn trình diễn đầy hoài niệm này vừa chính xác vừa tàn bạo. Có thể thấy trước rằng tiềm năng thành công vang dội của bộ phim này nằm ở những chi tiết nhỏ. Khi sự dữ dội của Từ Khải hòa quyện với sự điềm tĩnh của Ngụy Chiết Minh và khi tài năng đạo diễn của Trình Chí Siêu hòa quyện với những màn phiêu lưu thời đường, bộ phim Hoành Điếm này rất có thể sẽ là đỉnh cao tiếp theo của dòng phim cổ trang. Chẳng phải chính sự kết hợp giữa cốt truyện kỳ ảo và diễn xuất chân thực rõ nét của dàn diễn viên đã khiến khán giả yêu thích sao? Ai mà không mong chờ một bữa tiệc thị giác và trí tuệ nữa chứ? Hứa Khải bất ngờ trở lại, không báo trước và lao thẳng vào cuộc chiến. Sau 2 tháng vắng bóng, anh bất ngờ tạo nên tiếng vang, không phải trên thảm đỏ hay được đón tại sân bay mà là đang tạo dấu ấn trên một chiến trường hoàn toàn mới. Sau 2 tháng vắng bóng lặng lẽ, Từ Khải bất ngờ trở lại với một chương trình tạp kỹ cạnh tranh khốc liệt, phá vỡ cái mác bình hoa bằng tài năng của mình. Người hâm mộ thốt lên, không ngờ anh ấy lại tận tâm đến vậy. Hành động lặng lẽ này không chỉ thử thách bản thân mà còn chinh phục vô số người hâm mộ. Không nhiều người nổi tiếng trong ngành giải trí dám làm điều này. Từ Khải đã ở đâu trong 2 tháng qua? Hứa Khải luôn nằm trong top tìm kiếm thịnh hành của anh ấy giờ đâu rồi? Hóa ra, anh ấy đã lặng lẽ đến vậy, gần như biến mất, thậm chí không một lời tạm biệt. Hôm qua, tôi bất ngờ thấy một tin nóng hổi, Từ Khải đã trở lại, nhưng không phải là những màn trình diễn lộng lẫy trên thảm đỏ hay những màn chào đón fan tại sân bay như thường lệ, anh ấy đã chính thức bước ra chiến trường. Nghĩ mà xem, chẳng phải sự xuất hiện của người nổi tiếng luôn hào nhoáng với vẻ ngoài, tôi sẽ cho bạn thấy sự xuất sắc của mình, sao? Nhưng lần này, Từ Khải lại thực sự trầm lặng, kín đáo nhưng mạnh mẽ, hoàn toàn chân thật. Ban đầu tôi cứ nghĩ anh ấy đang cố gắng tránh xa ánh đèn sân khấu hoặc nghỉ ngơi, nhưng hóa ra anh ấy thực sự đang tham gia một chương trình tạp kỹ, một cuộc thi thực tế đầy tính cạnh tranh. Sau 2 tháng vắng bóng, giờ đây anh ấy đang thử thách bản thân ở một địa điểm mới, một bước đi bất ngờ và thú vị, nhưng cũng đáng ngưỡng mộ. Bạn có thấy động thái này thật ấn tượng không? Hầu hết những sự trở lại gần đây của người nổi tiếng đều dựa vào sự cường điệu, nhưng Từ Khải thực sự đã làm hết sức mình. Thật tuyệt vời, đào sâu hơn. Hình ảnh của anh ấy luôn dịu dàng và tinh tế, luôn là hình tượng nam thần tươi sáng nhưng có chút u sầu trong phim truyền hình. Anh ấy có một lượng người hâm mộ khổng lồ và diễn xuất cùng ngoại hình của anh ấy được mọi người khen ngợi. Tuy nhiên, sự kết hợp ngọt ngào cộng tài năng này rất phổ biến trong ngành giải trí. Nếu Hứa Khải muốn gắn bó lâu dài, anh ấy cần nhiều hơn là ngoại hình và năng lượng cảm xúc. Chiến trường này đã trở thành một lời nhắc nhở khắc nghiệt. Suy cho cùng, sự cạnh tranh trong ngành giải trí giống như một cuộc chiến phòng vé hàng năm. Hôm qua bạn còn nóng bỏng, nhưng hôm nay, nếu không nỗ lực, bạn có thể sẽ bị loại. Hãy nhìn vào con đường của Từ Khải, mặc dù có những tác phẩm ấn tượng trong những năm gần đây, nhưng chỉ một số ít phim truyền hình thực sự được công nhận rộng rãi. Anh cũng thỉnh thoảng bày tỏ trên Weibo mong muốn thử thách bản thân trong nhiều vai diễn và thể loại khác nhau, vượt ra khỏi cái mác nữ thần ca. Có lẽ chính động lực này đã khiến anh đáp lại những hoài nghi và kỳ vọng bằng cách hoàn toàn dựa vào năng lực của chính mình, không hề giả tạo, thực tế phũ phàng. Sau hơn 2 tháng không xuất hiện, anh bất ngờ xuất hiện trong một chương trình tạp kỹ mang tính cạnh tranh, khiến khán giả và người hâm mộ phải tranh luận chính trị suốt nhiều ngày. Thật ấn tượng, quan trọng hơn, loại chương trình này không chỉ đòi hỏi nỗ lực hời hợt, nó thực sự đòi hỏi thể lực sung mãn, phản xạ nhanh nhạy và sức mạnh tinh thần. Điều này đặt ra một thách thức đáng kể cho một ngôi sao thường bị coi là bình hoa di động. Đặc biệt, với thân hình mảnh khảnh và năng khiếu thể thao bẩm sinh, Hứa Khải chắc chắn là một minh chứng đáng tin cậy cho khả năng cạnh tranh của anh. Trong buổi phát sóng trực tiếp hôm đó, tôi đã xem phản ứng của khán giả và bình luận rất sôi nổi. Hầu hết mọi người đều nói, không ngờ Từ Khải lại chăm chỉ đến vậy, và không chỉ ngoại hình đâu, dường như anh ấy có tài năng thực sự, cả về diễn xuất lẫn thể lực, chinh phục người hâm mộ một cách điên cuồng. Điều thú vị là màn trình diễn của anh ấy không giống những anh chàng mạnh mẽ hay kẻ ngốc nghếch trên chương trình tạp kỹ. Anh ấy luôn cố gắng duy trì sự hiện diện chân thật và tự nhiên, không bao giờ cố tỏ ra yếu đuối hay dễ thương. Thay vào đó, anh ấy toát lên vẻ điềm tĩnh. Một người bạn trong nhóm người hâm mộ của tôi nhận xét sự vô tư của Từ Khải thực ra dễ đồng cảm hơn là một hình ảnh gượng ép. Điều này thực sự khá quan trọng, khán giả ngày nay đã chán ngấy những trò giả tạo và làm màu, nên sự chân thật thực sự là một điểm cộng. Nhìn lại một chút, có rất nhiều sự trở lại trong ngành giải trí. Một chủ đề phổ biến là các màn trình diễn liên tiếp hoặc sử dụng các bộ phim và bài hát mới để tăng cường sự hiện diện, tạo ra tiếng vang nhỏ. Điều này không phải là hiếm, nhưng Hứa Khải đã chọn cách tiếp cận cạnh tranh thể chất khốc liệt.
Không giống như những ngôi sao nam khác, những người ngay lập tức nói về tình cảm và sự đoàn kết, liên tục tự khen ngợi bản thân và củng cố hình ảnh của mình. Anh ấy hoàn toàn dựa vào sức mạnh của mình. Hơn nữa, trong các chương trình cạnh tranh như thế này, cuộc chiến tâm lý không chỉ là sức mạnh thể chất và ý chí, mà còn rất khắc nghiệt. Liệu anh ấy có sợ hãi không? Ai có thể chắc chắn. Nhìn lại quá khứ, danh tiếng của anh ấy luôn vững chắc nhưng lại thiếu sức hút. Anh ấy luôn nỗ lực nhưng chưa bao giờ đạt được danh tiếng lan truyền. Sự xuất hiện đột ngột này trên mặt trận mới này là một cách để nói với mọi người rằng tôi không chỉ là một thần tượng, tôi còn là một đối thủ thực sự tài năng. Trong thị trường ngày nay, những nghệ sĩ có thể đạt được sự phát triển đa dạng thực sự rất hiếm. Tôi tự hỏi liệu anh ấy cũng đang cố gắng thoát khỏi những khuôn mẫu và mở ra những khả năng lớn hơn hay không. Quay trở lại thực tế, điều thú vị là trong sự trở lại lặng lẽ của anh, nhiều cư dân mạng đã than thở về việc rất nhiều người nổi tiếng biến mất sau 2 tháng, gần như biến mất khỏi ánh đèn sân khấu, hoặc là lượng người hâm mộ của họ suy giảm, hoặc sức ảnh hưởng của họ hoàn toàn bị những người mới chiếm lĩnh. Động thái của Hứa Khải rõ ràng đã trấn an người hâm mộ và như một lời nhắc nhở cho khán giả, biến mất không phải là dấu hiệu của sự thụt lùi, đôi khi đó là dấu hiệu của sự trưởng thành. Bạn thực sự phải dành lời khen ngợi cho điều này, không có nhiều ngôi sao trong ngành giải trí dám làm điều này. Có người nhắn tin riêng cho tôi, hỏi liệu Hứa Khải có bùng nổ toàn diện tiếp theo không? Thật lòng mà nói, điều đó còn tùy thuộc vào kế hoạch của anh ấy. Suy cho cùng, sự nổi tiếng của các chương trình tạp kỹ cạnh tranh và sự nghiệp diễn xuất của anh ấy không phải lúc nào cũng hoàn hảo, nhưng màn trình diễn hiện tại của anh ấy xứng đáng với sự chờ đợi. Rõ ràng là anh ấy không hề buông xuôi hay nghỉ ngơi một cách tùy tiện trong 2 tháng qua, anh ấy đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Đối với anh ấy, thử thách này vừa là một bước đột phá vừa là một lời tuyên bố mạnh mẽ đến công chúng. Ngôi sao nào dám trở lại một cách kín đáo nhưng mạnh mẽ như vậy? Nói về điều này, càng nghĩ tôi càng nhận ra rằng ngành giải trí dạo này thực sự có phần méo mó. Người hâm mộ thì mải mê với mọi thứ, nhưng những màn trình diễn thực sự lại thường quá ngắn ngủi. Lần này Hứa Khải lặng lẽ ra mắt, rồi để tài năng tự nói lên tất cả. Sự thay đổi mới mẻ này đã khiến nhiều người ngạc nhiên và họ nhận ra rằng vẫn còn cách để thể hiện. Thực tế mà nói, khán giả cuối cùng cũng trân trọng những cảm xúc chân thật. Cách tiếp cận của Từ Khải, kết hợp tài năng thực sự với chiến thuật thẳng thắn, đã nuôi dưỡng niềm tin và sự mong đợi lớn hơn. Liệu sẽ có những thử thách mới phía trước, hay con đường này sẽ kéo dài bao lâu? Anh ấy thậm chí còn chưa nói rõ. Điều không thể phủ nhận là con đường trong ngành giải trí không phải lúc nào cũng bằng phẳng. Hãy nhìn sự trở lại của Hứa Khải, ai cũng hào hứng. Sự bền vững là chìa khóa. Vậy, sự trở lại của Từ Khải sẽ đi đến đâu? Chúng ta chỉ có thể chờ xem. Mặc dù những người nổi tiếng đã xuất hiện vô số lần trong những năm qua, nhưng hiếm có ai như Hứa Khải đủ can đảm để bước ra khỏi vùng an toàn và trực tiếp thách thức khán giả. Hãy tưởng tượng một người đã 2 tháng không xuất hiện trước công chúng, đột nhiên xuất hiện trong một chương trình tạp kỹ hardcore như thế này và mang đến một màn trình diễn chắc chắn. Sự tự tin đó là không thể phủ nhận. Cuối cùng, điều quan trọng là phải nhìn xa hơn ống kính và tiếng reo hò của người hâm mộ. Một người như Hứa Khải thực sự phải có khả năng chịu đựng sự cô đơn và áp lực, đồng thời cũng phải chuẩn bị cho những bất định của tương lai. Giới giải trí đang thay đổi chóng mặt, tôi hy vọng anh ấy có thể sử dụng lá bài chủ này nhiều lần và không làm khán giả thất vọng.